chính trong tuần. Fed tăng lãi suất thêm 0,75% lần thứ hai liên tiếp, nâng lãi suất điều hành lên ngưỡng 2,25 đến 2,5%. Fed đang quyết liệt siết chính sách tiền tệ nhằm kiểm soát lạm phát, dù điều đó có thể kích hoạt một cuộc suy thoái, hệ quả mà cơ quan này liên tục phủ nhận. Chỉ số giá tiêu dùng CPI tháng 7 tăng 0,4% so với tháng trước, tăng 3,59% so với tháng 12 2021 và tăng 3,14% so với cùng kỳ năm trước. Giải ngân vốn đầu tư công trên cả nước 7 tháng đầu năm đạt gần 34,5% kế hoạch Thủ tướng giao, tương đương hơn 542.105 tỷ đồng, giảm khoảng 3% so với cùng kỳ năm trước. Ngân hàng Standard Chartered dự báo tăng trưởng GDP của Việt Nam sẽ đạt 10,8% trong quý 3 2022 và 3,9% trong quý 4 2022, đưa tăng trưởng GDP năm 2022 đạt 6,7%. Kính chào quý nhà đầu tư đã đến với bản tin tuần của chứng khoán NH Việt Nam. Quý vị vừa điểm qua một số tin tức chính trong tuần vừa rồi. Vâng, và sau đây thì xin mời anh Hoàng có thể tổng kết thị trường chứng khoán trong tuần qua. Trong tuần qua thì VN Index đã giảm nhẹ trong 3 ngày đầu tuần với mức thanh khoản rất là thấp. Sau đó đã tăng trở lại trong 2 ngày cuối tuần và vượt cả vùng kháng cự 1.200 điểm. Đóng cửa tuần thì VN Index vẫn tăng 11,6 điểm, tương đương với mức tăng là 1%. Dòng tiền đẩy mạnh vào nhóm ngân hàng, chứng khoán, bất động sản, xây dựng và hàng tiêu dùng. Điểm nhấn tuần qua có lẽ phải nói đến nhóm thép. Diễn biến giá của cổ phiếu nhóm thép rất là yếu, giảm mạnh với lực bán lớn sau thông tin lợi nhuận quý 2 kém tích cực. Cụ thể là lợi nhuận của Hòa Phát đã giảm gần 60% trong quý 2 năm 2022. Đa phần nhà đầu tư thì đã lường trước kịch bản là lợi nhuận Hòa Phát sẽ suy giảm rồi, nhưng có lẽ là đã không ngờ đến mức lợi nhuận giảm lại quá mạnh như vậy. Ngoài ra thì nhóm dược phẩm và bán lẻ cũng suy giảm trong tuần qua. Một thông tin đáng chú ý khác đó là Vinhome đã ra báo cáo tài chính trong quý 2 với mức lợi nhuận chỉ là 509 tỷ, giảm tới 95% so với cùng kỳ. Việc Vinhome có kết quả kinh doanh kém sẽ là rủi ro lớn với thị trường chứng khoán ở thời điểm hiện tại. Thanh khoản tuần qua biến động khá là mạnh. VN Index đã có 3 ngày đầu tuần với mức thanh khoản gần như là thấp nhất kể từ cuối năm 2020, nhưng lại có 2 phiên bùng nổ thanh khoản ở 2 ngày cuối tuần với giá trị giao dịch cao nhất trong vòng hơn 1 tháng qua. Tuy nhiên thì tổng kết tuần, thanh khoản vẫn giảm khoảng 11,4% so với tuần trước đó và giảm ở tất cả các nhóm ngành. Vâng, và thị trường tuần trước đã có 2 phiên bùng nổ cuối tuần ngay sau khi Fed công bố thông tin tăng lãi suất. Vậy thì theo anh Hoàng, đây có phải là diễn biến gì đó bất thường không ạ? Theo mình thì đây là diễn biến hoàn toàn bình thường theo tâm lý của nhà đầu tư. Việc Fed sẽ họp chính sách trong 2 ngày và gần như là chắc chắn sẽ tăng lãi suất thêm ít nhất là 0,75% hoặc là 1% thì đã được tất cả nhà đầu tư biết đến rồi. Do đó thì đây có thể coi là một thông tin kém tích cực với thị trường. Do đó thì khi mà cái thông tin kém tích cực nó vẫn còn chưa được công bố ra thị trường ấy, thì vẫn sẽ có một vài nhà đầu tư họ cảm thấy lo lắng và mong muốn bán ra. Tuy nhiên thì mọi người có thể nhìn thấy là cái áp lực bán trong 3 ngày đầu tuần nó đã thấp lắm rồi, thể hiện ở giá trị giao dịch đã gần như là thấp nhất kể từ đầu năm 2020 đến nay rồi. Thị trường giảm nhẹ trong 3 ngày đầu tuần, lý do đơn giản chỉ là bởi vì về mặt tâm lý, khi mà cái tin xấu họ chưa ra thì bản thân bên mua họ cũng không có lý do gì để mà phải đẩy thị trường lên sớm cả. Họ cũng muốn chờ những ai là muốn bán thì bán hết đi, sau đó thì họ mới đẩy lên. Và khi đó thì cái quá trình đi lên nó sẽ ít gặp kháng cự hơn và áp lực bán sau đó cũng sẽ ít hơn. Vâng, xin cảm ơn anh. Và còn một câu hỏi nữa cũng liên quan đến thị trường ở thời điểm hiện tại ạ. Đó là có nhiều người cho rằng thị trường ở hiện tại đi lên chẳng qua là nhờ tiết cung. Vậy thì anh có nhận định như thế nào về ý kiến này ạ? Cá nhân mình thì cũng đồng ý với quan điểm này thôi. Tuy nhiên thì có một điểm mà mình muốn phải làm rõ ở đây. Đó là cái dòng tiền giá rẻ thì nó đã đi qua rồi, nó qua thực sự rồi. Do đó thì chúng ta không thể nào kỳ vọng rằng dòng tiền nó sẽ tiếp tục mạnh vào thị trường để cuốn phăng tất cả mọi thứ đi, giống như những gì đã diễn ra trong vòng 2 năm qua được nữa. Thị trường trong khoảng tầm 1 đến 2 năm tới thì đó là cái thị trường của dòng tiền yếu, tức là thị trường chỉ có thể đi lên bằng việc tiết cung thôi, tức là áp lực bán nó cũng yếu và yếu hơn so với dòng tiền mà thôi. Hay nói một cách khác là thị trường sẽ đi ngang trong một cái biên độ lớn, khoảng tầm 150 điểm. Thị trường giảm đến một mức độ nào đó thì đa phần nhà đầu tư thua lỗ, hoặc là nói theo một cách cơ bản đó là định giá của cổ phiếu đã hấp dẫn rồi thì áp lực bán thấp và thị trường sẽ đi lên. Và đi lên đến một mức độ nào đó, khi mà đa phần nhà đầu tư có lãi một chút thì cái áp lực bán nó sẽ lại gia tăng và khiến thị trường đi xuống. Nói tóm lại là cái câu nói thị trường hiện tại chỉ đi lên nhờ tiết cung thì mình cũng đồng ý với câu nói này.
Tuy nhiên thì cái diễn biến này của thị trường nó vẫn sẽ còn diễn ra trong một khoảng thời gian khá là dài nữa, ít nhất là 1 đến 2 năm nữa. Do đó thì theo mình, nhà đầu tư cũng cần phải làm quen với cái diễn biến mới này của thị trường. Vâng, xin cảm ơn anh. Vậy không biết là trong tuần qua khối ngoại có còn tiếp tục bán dòng không ạ? Và diễn biến về lãi suất tỷ giá trong tuần qua như thế nào thưa anh? Rất là đáng mừng là trong tuần qua thì khối ngoại đã chuyển sang mua dòng với giá trị mua dòng cũng khá là lớn là 1.715 tỷ. Các mã được mua nhiều là KDC, Thế giới di động, SSI và FPT. Trong khi đó các mã bị bán nhiều nhất là Hòa Phát và Bình Sơn. Lãi suất tuần qua thì tăng khá là sốc. Cụ thể là lãi suất qua đêm liên ngân hàng đã tăng tới 386 điểm cơ bản, lên mức là 5,01%. Điều này là do ngân hàng nhà nước đã sử dụng kênh phát hành tín phiếu và kênh OMO trên thị trường mở và kênh bán ngoại tệ để giảm lượng cung tiền trong nền kinh tế. Theo chúng tôi là ngân hàng nhà nước đã muốn điều tiết cung tiền để kiềm chế lạm phát trong nền kinh tế, và điều này đã khiến cho nhu cầu vốn ở kênh liên ngân hàng tăng mạnh. Lãi suất trái phiếu chính phủ kỳ hạn 3 năm tăng 70 điểm cơ bản, lên mức là 3,4% một năm, và đây cũng là mức lãi suất kỳ hạn 3 năm cao nhất kể từ năm 2019. Tỷ giá giảm 40 đồng xuống mức là 23.210 đồng và 23.520 đồng cho chiều mua và bán. Vâng, vậy không biết là với diễn biến của thị trường trong tuần trước thì anh nhận định thị trường ở thời điểm hiện tại như thế nào ạ? Trước hết thì thị trường tuần trước đã có những cái diễn biến rất là tích cực. VN Index thì đã vượt 1.200 điểm trong 2 ngày cuối tuần và bước đầu đã xác lập cái xu hướng tăng ngắn hạn. Và chúng tôi cũng muốn nhấn mạnh ở đây chỉ là xu hướng tăng ngắn hạn của thị trường thôi. Còn về thị trường tuần này thì VN Index hiện tại thì đang vướng vào hai cái đường kháng cự khá là mạnh. Thứ nhất là vùng kháng cự tại vùng đỉnh cũ hồi cuối tháng 6 năm 2022 xác lập quanh 1.220 điểm. Và thứ hai là kháng cự quanh cái đường MA20 cũng xác lập ở phía dưới 1.220 điểm. Như vậy có thể thấy là vùng 1.220 điểm hiện tại thì đang là kháng cự khá là mạnh của VN Index, và do đó theo chúng tôi thị trường có thể đi ngang tại đây hoặc là thậm chí là giảm nhẹ tại vùng này. Như vậy thì VN Index có thể sẽ phải tích lũy hoặc thậm chí là điều chỉnh giảm trong một vài phiên tới. Do đó thì chúng tôi cho rằng nhà đầu tư không nên mua đuổi ở thời điểm hiện tại mà nên chờ VN Index điều chỉnh giảm, mua ở vùng quanh 1.200 điểm trong tuần tới. Vâng, rất cảm ơn những nhận định và chia sẻ vô cùng giá trị của anh ạ. Với những nội dung vừa rồi từ chứng khoán NH Việt Nam, chúng tôi hy vọng đã mang đến những thông tin hữu ích giúp quý vị có thể xây dựng được chiến lược giao dịch hiệu quả trong tuần này. Bản tin của chúng tôi được phát vào thứ Hai hàng tuần trên kênh YouTube Chứng khoán NH Việt Nam. Hãy đăng ký theo dõi kênh và nhấn chuông thông báo để có thể đón nhận những thông tin sớm nhất. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Còn bây giờ xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong những bản tin tiếp theo.